Chào các bạn đã quay trở lại kênh XCT. Có một bạn đã hỏi tôi rằng là tôi đã sử dụng cái mẫu máy bay nào trong cái video mà hướng dẫn cách chơi máy bay boomerang mà tôi đặt link ở dưới phần mô tả. Đây, ném, ném, đó, sẽ bay xa hơn. Đó là hôm nay tôi sẽ làm một cái video để hướng dẫn chính xác cái mẫu máy bay mà tôi đã sử dụng trong video đó. Và bây giờ mời các bạn xem nhé. Ở đây ta sẽ sử dụng giấy khổ A5 nha các bạn, loại 70 GM, kích thước chiều này sẽ là 148 cm và chiều này sẽ là 210 cm. Đầu tiên là ta sẽ gấp đôi theo chiều dọc. Các bạn cần phải gấp cho nó chồng khít lên nhau để đảm bảo cho hai bên của máy bay nó sẽ là cân đối. Điều này là yếu tố này là tiên quyết cho cái việc bạn ném được máy bay nó chính xác, máy bay nó hoạt động. Tiếp theo thì các bạn sẽ tạo tam giác ở dưới này. Các bạn lưu ý các bạn sẽ chừa ngoài bìa này một khoảng là 1 đến 2 mm, khoảng 2 mm gì đó, thì các bạn đặt theo sang và gấp chồng hai bên, gấp chồng mép mới lên cái mép gấp cũ. Điều này để đảm bảo cho hai bên nó dễ dàng được cân đối. Về các bạn chừa ở đây là 1 đến 2 mm là để đảm bảo rằng cái bước tiếp theo của các bạn nó sẽ không bị dồn giấy. Các bạn gấp nhiều thì các bạn sẽ nhận thấy cái điều đó rất là quan trọng. Ta mở ra và gấp tam giác là lên, tạo một tam giác này. Lưu ý cái đường này nằm chính giữa. Ta cũng chừa ở phía dưới này khoảng 2 mm. Với lý do tương tự. Rồi ta gấp ngược lại vào trong như thế này và đảm bảo là hai bên chồng khít lên nhau. Tiếp theo ta sẽ tạo một cái tam giác ở dưới này. Và lưu ý ta cũng chừa khoảng 2 mm ở vị trí này. Sau đó ta lật sang và gấp sao cho mép gấp mới nó sẽ chồng khít lên mép gấp cũ. Ok, bây giờ ta sẽ gấp ngược, ta sẽ xoay lại cho nó dễ ha, và ta sẽ gấp ngược cái cạnh của tam giác này lên sao cho nó chồng với lại cạnh phía trên này. Ta cũng chừa khoảng chừng 1 mm, 1 đến 2 mm ở phía trên này để đảm bảo cho cái việc gấp nó dễ dàng. Tiếp theo ta sẽ gấp cái mép bên phải này, bắt đầu từ giao điểm nếp gấp này đến xuống dưới đây, sao cho cái đường này, ta gấp sao cho cái đường này nó sẽ tạo thành đường song song với cái mép bên ngoài này. Rồi tiếp theo ta sẽ mở cái này ra và nhét cái phần này vào trong để tạo một cái khóa như thế này. Ok, ta sẽ lật sang bên kia và làm tương tự. Các bạn cần phải đảm bảo khoảng chừa đây nó sẽ giống với bên kia nhé.
Ok, bây giờ ta sẽ xoay sang và tạo phần cánh, bắt đầu từ mũi nhọn này và kết thúc ở đuôi máy bay, sao cho cái góc vuông nằm trên cánh máy bay. Ta sẽ cố định phần mũi nhọn trước, rồi sau đó điều chỉnh sao cho góc vuông nằm trên cánh máy bay. Ok. Rồi, ta lật sang và làm tương tự đối với cạnh đối diện, đảm bảo rằng là hai cái nếp gấp mới nó sẽ chồng lên nếp gấp cũ ha, để cho máy bay nó được cân đối. Ok, ta sẽ miết lại cái nếp gấp. Rồi, giờ ta mở ra, các bạn sẽ thấy là mẫu máy bay này nó sẽ có cái độ phẳng hoàn hảo ở phía trên máy bay. Đây là một trong những yếu tố quan trọng để cho máy bay nó bay tốt. Tiếp theo ta sẽ tạo độ cong cho đuôi máy bay bằng cách là các bạn ấn này, dùng một ngón tay ấn lên và ngón tay dưới đè ngược lại và vuốt ra sau. Đó, như thế này. Các bạn luyện tập một xíu là sẽ làm được thôi. Nè. Đó. Ok. Sau đó là ta sẽ điều chỉnh sao cho máy bay nó cân đối với nhau, hai cánh nó cân đối là ok. Đó. Khá là cân đối rồi đấy. Và vậy là các bạn có thể chơi rồi. Không khó lắm đâu các bạn, chúc các bạn sẽ chơi thành công. Đừng quên like, chia sẻ cho những người chưa biết tới môn chơi này. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Xin chào.